Em thì hiện tại thì em đang làm du lịch cộng đồng ở trong bản này, giúp bà con quảng bá về bản du lịch cộng đồng này cho nhiều người biết đến bản hơn. Như ở trên báo chí rồi trên mạng cũng nói rất nhiều, nhưng mà ở bản Xin Suối Hồ thì trước đây là một bản nghèo nhất và một bản nghiện, bởi vì là khi mà bản khác mà có con gái á, người ta rất là không muốn gả vào đây, tại vì bản này là hầu như 90% là nghiện. Nhớ rông thói sinh rất luôn tại tranh xứ. Mọi người ơi, tôi đang ở nhà của cha, ở khu nhà thờ mà chúng ta vừa quay xong rồi. Nhà mình là thờ, ở đây là nhà thờ của đạo Tin Lành đúng không em? Dạ đúng rồi. Tôi sẽ hỏi chuyện và trao đổi với cả con gái của cha một chút nhé. Em ơi, em tên là gì nhỉ? Dạ em tên Hằng Thị Sú ạ. Thị Sú, còn em gái em đang dạy hát ở dưới kia tên là gì? Em gái em tên là Hằng Thị Qua. Thế cho anh hỏi là nhà mình thì cha hôm nay có nhà không? Có nhà. Vâng, nhưng mà nhà em có mấy nhà nên là bố em đang ở trên kia. Vâng. Thế hôm nay là cha đang ở trên nhà trên đúng không? Dạ vâng. Thế cho anh hỏi một chút là ở trong bản mình ấy thì có bao nhiêu người theo đạo nhỉ? Trong bản em thì có tầm khoảng 90% là theo đạo Tin Lành. Vâng. Theo đạo Tin Lành. Thế còn tên thánh của em là gì? Bọn em ở bên Tin Lành thì không có tên thánh. Đấy là một kiến thức, xin lỗi mọi người nhé. Bên đạo Tin Lành thì bọn em gọi là mục sư, còn không phải gọi là cha. Vâng. Xin lỗi mà anh, xin lỗi em và xin lỗi mọi người. Như vậy là hôm nay tôi thiếu kiến thức. Tức là đối với cả đạo Tin Lành người ta gọi là mục sư. Thế thì hôm nay là mục sư đang đi trên nhà trên đúng không em? Dạ đúng rồi. Em ơi, mục sư nhà mình thì đã làm công tác về đạo được bao nhiêu lâu rồi? Từ lúc mà bắt đầu thì cũng hơn 20 năm rồi anh ạ. Vâng. Ok. Thế em hiện tại đang làm công việc gì? Em thì hiện tại thì em đang làm du lịch cộng đồng ở trong bản này, giúp bà con quảng bá về bản du lịch cộng đồng này cho nhiều người biết đến bản hơn. Với lại cả cũng giúp bản sắp xếp khách khi mà có khách đến bản, là tiếp đón khách. Vâng. Anh thấy rằng là người dân bản như em Cáng hôm nay để với mọi người rất là tử tế, thân thiện đấy. Vâng. Và tốt bụng lắm. Thế thì em đã đi Hà Nội bao giờ chưa? Dạ em có. Trước là em cũng học ở dưới Hà Nội tầm 3 năm. Em học gì đấy? Em học dược. Em học dược thế cũng giúp cho những người dân ở đây nếu người ta có cần vấn đề gì về y tế đúng không? Vâng ạ. Tốt quá. Dạ. Anh rất là mừng vì hôm nay được lên với cả Xin Suối Hồ. Anh chắc chắn là khi clip này thì cộng đồng phê phượt với mấy chục nghìn người sẽ ủng hộ. Dạ. Và chắc chắn sẽ có những chuyến đi của cộng đồng lên trên này. Vâng. Các cái công tác mà thiện nguyện ấy thì hôm nay anh với cả Cáng có vào trong thác trái tim. Thì có một số người cái ý thức nó hơi thiếu một chút. Thì anh cũng đã nhặt rác rồi. Dạ vâng. Thế và anh hy vọng là sẽ cùng với kênh để đến được lần tới, hy vọng được gặp mục sư. Dạ. Và hy vọng là sẽ được một buổi nào đấy để nghe giảng. Dạ. Nghe mục sư giảng. Dạ. Chúc em và gia đình cùng với cả mục sư là luôn luôn hạnh phúc và giúp đỡ cho cộng đồng. Anh thấy cộng đồng mình rất gắn bó. Em có chia sẻ một câu cuối về cộng đồng của mình không? Cộng đồng của dân bản ở đây này. Câu cuối gì nhỉ? Ở trong bản em thì có một cái câu ấy là mình không thể đi khắp thế giới thì hãy để thế giới đến đây. Và mình có thể được học hỏi về những cái văn hóa của tất cả các nước trên thế giới cũng như là tất cả các tỉnh của Việt Nam. Hay quá. Tức là mình không thể đi khắp cả thế giới thì tất cả thế giới hãy đến đây. Vâng. Anh chắc chắn với em một điều, nếu chúng ta làm tốt công tác truyền thông giới thiệu, người ta sẽ đến đây, khách du lịch sẽ đến đây để trải nghiệm văn hóa đặc trưng và rất là mang tính cục bộ luôn đấy. Và cổ truyền và giữ nguyên của em đúng không? Dạ cùng đúng với rồi. cả bà con ở đây. Mọi người ơi, chúng ta đang ở rất gần với cả nhà thờ của bản Xin Suối Hồ nhé. Nhưng mà này, cái cổng nhà này quá đẹp luôn. Khung cảnh đúng là như ở Thụy Sĩ ấy. Bình yên, đẹp, lãng mạn và sạch và rất xanh. Người dân bản thì đoàn kết. Họ là một cái cộng đồng. Cũng xin lưu ý mọi người là ở đây người dân không được bán đất cho người ngoài không phải dân bản. Thứ hai, người bên ngoài không được đầu tư vào khai thác du lịch ở đây. Người dân ở đây có làm thì làm, không làm thì cũng không được để cho người bên ngoài vào đầu tư cho họ làm. Nuôi cá hồi cũng vậy, cũng không được nuôi hộ cho người khác. Nói chung, cộng đồng gắn kết và chỉ làm tự mình thôi, chứ không cho bên ngoài vào. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xuống thăm nhà thờ nhé. Tất nhiên là sẽ đi leo thác hết đủ rồi mà thấy cái cổng rất đẹp không? Một điều rất là may mắn là ngày hôm nay chúng tôi lại gặp được các bạn bé đang tập hát.
tại nhà thờ. Chúng ta cùng vào xem nhé. Từ trên nhà thờ thì cái bãi đậu xe các bạn thấy rồi đấy, cái chiếc Mobi Home của kênh Phê Phượt chúng tôi đang nằm ngay kia. Một kỳ tích khi leo được đến đây đêm hôm mưa gió mà chúng ta vào được đây. Chúng ta sẽ cùng xem nhé. Có một cô giáo hay là gì đấy đang dạy các em bé học hát. Thế bây giờ chúng ta sẽ cùng xem trước để các bạn học một đoạn hát xem sao nào. Mọi người đang được chứng kiến dàn đồng ca của nhà thờ Tin Lành ở trên bản suối Sìn Hồ. Trên này có một cái nhà thờ rất đẹp bằng gỗ, nơi sinh hoạt chung của người dân bản, 90% là theo đạo Tin Lành. Chờ cô tí. Mọi người ơi, chúng ta ở trên mạng xã hội thì đã được biết đến một người mà người ta hay gọi là sinh nổi tiếng ở bản Sìn Suối Hồ. Rất là may mắn ấy, hôm nay chúng tôi mặc dù 2 ngày vừa rồi là không may mắn rồi, gặp mưa, đường xá rồi vào thác cũng gặp mưa, nhưng may lắm ngày hôm nay tôi lại được gặp em ý, và em ấy đang tại ở nhà thờ luôn và đang dạy cho các em bé ở đây học hát. Bây giờ tôi xin được giao lưu cùng với bạn ấy một chút nhé. Em ơi, cho anh biết xin tên em không? Em xin giới thiệu thì em tên là Hảng Thị Qua. Vâng, tên là Qua trong tiếng Mông có nghĩa là con chim bồ câu. Wow, đôi mắt của em cũng giống chim bồ câu đấy. Cho anh hỏi một chút là em làm công tác gì ở nhà thờ cùng với cả mục sư? Ở đây thì em chỉ em ở trong ban thanh niên đó, thì em chỉ giúp đỡ các em thanh niên ở trong nhà thờ thôi ạ. Tức là em giúp đỡ các em thanh niên ở trong nhà thờ đúng không? Thế nhưng mà công việc chính của em thì là làm gì? Bây giờ thì em đang học ạ. Vâng, em đang học ở Cao đẳng Du lịch và Thương mại, nhưng mà em đang về thực tập tại bản. Em học dưới Hà Nội hay là gì? Em học dưới Hà Nội ạ. Ôi tuyệt vời nhá, các bạn có thể gặp bạn ấy ở dưới Hà Nội nhá. Bạn ấy đang học Cao đẳng Du lịch và Thương mại dưới Hà Nội. Cho anh hỏi một chút là em có thể giới thiệu về cái văn hóa và cái bản sắc đặc thù nhất của suối Sìn Hồ với người dân đấy không? Ở trong bản Sìn Suối Hồ thì như ở trên báo chí rồi trên mạng cũng nói rất nhiều, nhưng mà ở bản Sìn Suối Hồ thì trước đây là một bản nghèo nhất và một bản nghiện, bởi vì là khi mà bản khác mà có con gái á, người ta rất là không muốn gả vào đây, tại vì bản này là hầu như 90% là nghiện, từ 13-14 tuổi lên là biết hút thuốc phiện rồi, bởi vì lúc đấy là mình trồng thuốc phiện mà. Vâng, thế nên là lúc đấy là trồng rất nhiều thuốc phiện, và mình trồng thì nhà nào nhiều nhà đấy giàu thôi. Và ở dưới này thì ngày trước có hẳn một cái chợ thuốc phiện công khai luôn. Vâng, nhưng mà sau thì Đảng Nhà nước ta lên thì mới dẹp bớt, mà sau thì khi bà con cũng dần dần cai nghiện rồi, bây giờ trong bản thì mọi người có 3 cái rất là gọi là nổi tiếng. Một cái là không có uống rượu, không có hút thuốc, vâng, không vứt rác lung tung, vâng. Và đó là ở trong bản Sìn Suối Hồ. Và bình thường thì bởi vì là tất cả những cái như là đường mọi người đi lên đây ấy, những đoạn đường bê tông, những cái công trình ở trong bản hay là những cái điểm tham quan thì đều là người bà con tự làm, tự vận động nhau làm. Mà đặc biệt cái việc mà thay đổi bà con, tư duy bà con nó rất là khó.
trước đây thì giống như truyền thống người Mông á, là trâu bò này, lợn gà là đều thả rông hết. Và đường thì cũng không có muốn xây, không ai muốn bỏ tiền ra để mà làm cả. Nhưng mà sau thì bọn em mới huy động bà con cùng nhau đi xúc cát ở dưới suối. Mà đi ra đến suối thì mới biết là cát nó trôi hết xuống đồng bằng rồi. Mà đó, chạy theo suối xuống đồng bằng thì mới biết là các doanh nghiệp người ta khoanh, người ta xúc hết rồi. Oh no. Đấy, thế là thôi bà con lại dắt nhau đi về, và sau đó thì mọi người lại phải tự bỏ tiền túi ra. Và hàng năm thì bà con cũng được trả một chút tiền rừng á, thì mọi người cũng chỉ ngóng cái tiền đấy thôi, nhưng mà mọi người thì lại muốn bỏ cái tiền đấy ra để mọi người cùng nhau làm đường á, bởi vì là giao thông vận tải phải đi trước thì mới phát triển được. Vâng. Rồi sau thì cũng mọi người làm được hơn 5 km đường bê tông, và bây giờ thì tính ra thì có thể nhiều hơn nữa. Và sau thì mới bắt đầu thay đổi tư duy là nhốt lợn, nhốt gà đi để đường xa nó thuận lợi mà không có bẩn. Nhưng ngày trước mà bình thường mọi người đi đến một bản người Mông là rất là nhiều phân gà, phân lợn và rất là bẩn đó. Thế nên là sau đó thì mọi người bắt đầu là dần dần nhốt lợn, nhốt gà, quy hoạch vào những cái nơi mà nó khuất cái đường đó, để cho nó không có ảnh hưởng đó. Vâng, để nó sạch sẽ. Nên là sau thì lúc đầu cũng có nhiều người phản đối, nhiều người lại bảo là mày nhốt tao đi, rồi mày hãy nhốt con lợn của tao đó, bởi vì truyền thống là luôn thả rồi. Vâng, thế nên là sau thì mọi người mới bắt đầu là mọi người nhốt lợn, nhốt gà, rồi sau thì mới bắt đầu dạy mọi người là dọn dẹp vệ sinh xung quanh nhà cửa đó, nồi niêu là phải rửa sạch sẽ rồi treo lên đó. Nếu không có gì đi lên thành phố mua đồ về treo thì lấy những cái móc cây đó, những cái cây đó để móc lên mình treo lên đó. Rất nhiều cái là mọi người phải dạy nhau, bảo nhau, rồi bảo nhau làm đường từ đây lên thác, là mọi người cùng nhau lấy đá xếp vào. Lên một tí xem cái đường bê tông mọi người làm như thế nào nhé. Vâng. Em ơi, cái đường này là bà con ở đây góp tiền làm đấy à? Vâng, đường những cái trục đường chính này là nhà nước cấp cho xi măng, và còn lại là bà con thì góp tiền để mua cát và mua đá. Mà bình thường ở thành phố thì ví dụ một khối cát hoặc một khối đá nó chỉ vào 80-90 nghìn thôi. Nhưng mà lên đến trên này nó phải tầm 400-500 nghìn. Bởi vì là vận chuyển lên nó rất là xa. Vâng, vận chuyển lên xa nên là bà con mới cùng nhau góp sức đấy, đúng không? Góp sức là cùng nhau làm. Rất là cũng tốn khá là nhiều tiền luôn. Công nhận là người dân ở đây cũng ai vận động đấy, mục sư à? Vâng, ở đây thì chính xác là chính quyền họ cũng giúp đỡ nhiều, và đặc biệt là khi người Mông ở đây được thay đổi, khi mà bắt đầu những năm 92 người Mông biết đến đạo Tin Lành, thì mọi người mới bắt đầu là dắt nhau lên, bởi vì Kinh Thánh dạy là không nên nghiện rượu, hoặc là không nên say rượu, bởi vì say thì nó sẽ không tốt, không làm được việc mà ví dụ người Kinh chẳng hạn, người Kinh uống thì còn biết kiểm soát, còn người Mông thì uống say xong là nằm ngay bên đường ngủ cả ngày đấy thì không làm được việc gì, về còn đánh vợ đánh con các kiểu nữa, rồi còn hút thuốc các thứ nữa, thì nó rất là không có hiệu quả, không đi làm việc được, suốt ngày rượu chè thôi. Thế nên là mọi người bây giờ là mọi người không có hút thuốc, không có uống rượu, ngay cả thuốc lá, thuốc lào hay là thuốc phiện gì thì mọi người không có uống. Vâng. Tức là an ninh ở trên này tốt không em? An ninh ở trên này thì thoải mái luôn, bởi vì là hầu như mọi người đều là những cái người mà mọi người theo đạo Tin Lành đó, nên là mọi người cũng rất là ý thức về cái việc trộm cát, như là mọi người đi thì có thể thấy rất là nhiều hoa địa lan rất là có giá trị xung quanh đường. Vâng, rất là nhiều. Ở những cái hoa địa lan này á, một chậu như thế này nếu mà nở hoa có thể bán được 4-5 triệu. Với một cành hoa nó đã là 200 nghìn rồi, rất có giá trị. Nhưng mà bọn em vẫn xếp khắp cả bản là nó rất là nhiều và không sợ ai trộm cả. Rồi cả xe rồi nhà thì bọn em như nhà em là đi cả ngày không cần khóa. Vâng, nhưng mà ở đây thì về an ninh thì đảm bảo rất tốt luôn, và bọn em có công an viên và những cái đội gọi trật tự ở trong bản, và có gì thì mọi người sẽ xuất phát ngay. Anh em mình lên thăm thử một cái cổng nhà ở đây nhá. Anh rất thắc mắc một việc như này, làm sao mà một cộng đồng người Hơ Mông mà có thể, anh không hiểu, rất là tiếc hôm nay không được gặp mục sư. Nhưng anh nghĩ là cái công sức của mục sư bỏ ra để mà tư vấn hướng dẫn cho người dân ở đây là chắc là rất mất nhiều thời gian, đúng không em? Vâng, nó không phải là một ngày 2 ngày mà là nó là rất là nhiều năm. Ví dụ như là khoảng những năm 92 bọn em bắt đầu tin đạo Tin Lành thì không phải là tất cả đều tin đâu, nhưng mà những bộ phận mà tin trước thì mọi người sẽ khoảng 5 năm, 10 năm, mọi người dùng 10 năm để mà cai nghiện.
Bởi vì 10 năm. vâng, đưa nhau lên rừng cai nghiện mà lúc đấy nghe bố em là mục sư mà. Vâng, thế nên là nghe bố em kể là có người là cai 5 lần, có người cai 10 lần, mà đặc biệt chăm sóc cái người nghiện đấy á là rất là cực khổ. Còn khổ hơn cả chăm em bé luôn. Vâng, và hơn 10 năm mọi người cai nghiện, khi mọi người cai nghiện xong thì mới bắt đầu đến giai đoạn là thay đổi tư duy về dọn dẹp nhà cửa, rồi những cái trong đời sống của mình, hoặc là rồi sau đó là mới vận động bà con là làm đường. Nhưng mà được một cái lợi thế hơn là cả bạn em hầu như đều tin Chúa, nên là đồng một cái niềm tin, nên là cái việc mà mọi người sẽ đoàn kết hơn và mọi người đồng lòng hơn là rất là nhiều, và mọi việc thì nó cũng sẽ dễ dàng hơn. Rồi sau đó thì mới hơn 5 năm để thay đổi tư duy, và sau đó thì mọi người học đến đâu thì mọi người làm đến đấy. Cho anh hỏi một chút là xỉn suối hồ này, xỉn suối hồ thì từ khi xin suối hồ đấy, thì từ khi mà xin suối hồ có được như thế này là cách đây khoảng bao nhiêu năm rồi? Tương đối như thế này. Vâng, bản xin suối hồ thì về cái đường bê tông này làm á, thì là vào năm 2011. Thì lúc đầu là bà con là làm, không phải là làm để làm du lịch đâu. Bởi vì như bọn em thì đi học còn không biết du lịch là gì, nói về thế hệ như bố mẹ em á, là chỉ học đến lớp 2, lớp 3, có người không được đi học. Trình độ cao nhất bố em lớp 5 thôi. Nhưng mà lúc đầu mọi người làm là tốt cho cộng đồng, tốt cho mình, đẹp cho mình, tốt cho mình trước. Và sau đó thì tự dưng thì tỉnh lên và nói là đấy, công nhận là điểm du lịch. Và sau đó thì vào năm 2015 thì được công nhận là điểm du lịch cấp tỉnh. Vâng, thì sau đó thì mới có khách họ lên, họ tự biết rồi họ lên tham quan dạng kiểu vậy, và dần dần thì cũng có những cái khóa đào tạo, rồi bọn em cũng đi học nhiều cái. Thì bây giờ thì chủ yếu ở đây tất cả đều là bà con làm hết. Thì bà con cũng muốn kiểu là từ từ, tuy là nó sẽ không bằng những cái doanh nghiệp người ta vào cuộc, nhưng mà bọn em muốn từ từ và giữ cái bản sắc dân tộc, và khi mà bọn em làm mà nếu có lợi nhuận thì nó sẽ về bà con, thì sẽ giúp đỡ bà con có thể phát triển hơn. Bởi vì bọn em cũng cũng muốn kiểu là không cho những cái doanh nghiệp khác họ vào làm. Thì bởi vì là bọn em muốn là khi mà làm được thì bởi vì đây bà con, người dân được hưởng, và những lợi nhuận đấy là bà con sẽ kiếm được tiền, rồi sẽ phát triển hơn về từ những cái du lịch đấy. Như vậy là người dân bản ở đây là họ đồng lòng với nhau, cùng với cả trưởng bản, cùng với cả mục sư, là thống nhất là sẽ giữ nguyên cái bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc Hơ Mông tại khu vực này. Vâng, đúng rồi ạ. Cho anh hỏi là một chút nữa là nếu như mà mình muốn đi theo đạo Tin Lành, ở đây là 90 mấy % dân rồi, nhưng lại là người Hơ Mông, thì đám cưới sẽ như thế nào nhỉ? Đám cưới thì bình thường là bọn em nếu mà bình thường bọn em là người trong đạo sẽ lấy người trong đạo, và bọn em sẽ tổ chức đám cưới trong nhà thờ. Và bình thường thì sẽ không có quỳ lạy hay là cái gì đấy, và bọn em sẽ sau đó là giống như mọi người hay xem trong phim á, mục sư sẽ có những cái bài giảng về lấy nhau thì phải như thế nào, và đó, cuộc sống hôn nhân nữa như thế nào, chia sẻ một chút. Và sau đó thì kết đôi, giống như là mọi người hay thấy trong phim á, sẽ có những cái lời tuyên thệ giống như vậy. Như vậy là như này nhá, anh sẽ cho tất cả cộng đồng của xem kênh biết là như này. Như vậy là đối với người ở bản mình là đi theo đạo Tin Lành rồi, thì cưới là không theo phong tục của người Mông nữa. Đúng không? Bởi vì như ngày trước mọi người sẽ thấy là muốn lấy con gái người Mông thì giống như kiểu bán con đi á, bán con, đúng rồi, mấy con trâu, mấy cân bạc đó, giống kiểu vậy, bao nhiêu chung rượu các kiểu vậy á. Nhưng mà khi bọn em theo đạo thì bọn em ví dụ bọn em sẽ không làm như thế nữa. Bọn em sẽ đơn giản hơn rất là nhiều, và ví dụ bọn em chỉ cần lấy cho có lệ thôi. Ví dụ như chị em lấy chồng chỉ 50.000 thôi, lấy cho có lệ, nó không phải là mình bán con của mình đi, nhưng mà đó là một cái lấy cho có lệ, và để mọi người hai nhà cùng giúp đỡ cho cái gia đình trẻ đấy, nó kiểu vậy đỡ thôi. được rất là nhiều. Anh hỏi một câu là trong túi áo anh như này, đây, đào. Anh vừa được đồng chí công an viên đây cũng cho mấy thùng nữa. Thì anh thấy mọi người bảo lên đây đúng mùa đào mận thì cứ vặt mà ăn thôi, người dân cho ăn thoải mái đúng không? Vâng, đúng rồi. Ở trên này thì đào mận thì rất là nhiều, thì mọi người ăn không hết đâu. Nên là lên này mọi người cứ ăn tại vườn thì ăn thoải mái. Ăn thoải mái mình. Nhưng mà nếu mà mọi người muốn hái nhiều hay mua về thì nếu mà gia đình đấy họ muốn cho thì cho, còn nếu mọi người muốn mang về thì mọi người sẽ mua với giá nó cũng rẻ hơn. Người ta khách đi du lịch người ta lo nhất ấy là bị vấn đề về, gọi là dùng nôm na một từ là em học ở dưới xuôi rồi, gọi là chặt chém, đúng không? Thế ở trên này có cái, anh thì anh thấy không có rồi đấy, nhưng mà anh chả thấy ai chặt chém cái gì cả. Thì em có xác nhận được cái việc đấy không? Ở trên này thì bình thường thì bọn em cũng không có gì còn bán nhiều, mà bọn em có một chút đồ thổ cẩm bà con tự làm. Rồi thứ Bảy hàng tuần bọn em có chợ phiên thôi. Thì đồ ở trên này thì
em xác nhận là cũng không có chặt chém. Mà đồ thì mọi người ở trên này là ví dụ cũng không có nhiều đồ, ví dụ đồ mọi người tự làm mà handmade thì mọi người sẽ có thể là nhiều lúc mọi người sẽ bán đắt hơn, giá đắt hơn một chút, nhưng mà Còn đấy đồ là mà kiểu đại trà thì nó sẽ rẻ đúng không? Vâng, còn đồ đại trà em cũng không thấy có nhiều. Không thấy có nhỉ. Vâng, và mọi người bán những cái nông sản rồi rau, rồi một bó rau hay bó rau rồi gà lợn các kiểu vậy thôi. Như vậy là tôi cũng xác định lại luôn là với các bạn, tôi ở đây 2 ngày rồi, chắc chắn là không có tình trạng này đâu, mà người ta tốt lắm. Bây giờ nhá, mời bạn máy quay vào cận sát hình anh và để bạn anh xin lỗi là anh được đọc lại tên em thật rõ bằng tiếng Hơ Mông nhá, để anh đọc trước xong rồi em đọc lại, em chào mọi người nhá. Em cho anh đọc, anh bắt chước được không? Tên tiếng Mông của em là Ngua Sảnh Hạng. Ngua là tên và Sảnh Hạng là họ. Tên em là Ngua Sảnh Hạng đúng không ạ? Ngua Sảnh Hạng. Máy vào gần sát khuôn mặt bạn nào để cho tất cả chúng ta cùng được chiêm ngưỡng một nhân vật nổi tiếng lắm rồi đấy. Em chào anh, đã tạm biệt mọi người và hẹn gặp ở trên bản bằng một câu tiếng Mông nhé. Vâng. Nhớ rong thọ sinh rất luôn tại tranh sử. Thế nói bằng tiếng Kinh đi. Vâng, xin chào tất cả mọi người, hẹn mọi người một ngày nào đó tại Xin Suối Hồ ạ. Tôi khẳng định trong đời người nếu không lên Suối Hồ một lần, tôi đi khắp mọi nơi rồi, cảm thấy vô cùng xúc động ngả mũ luôn. Thì em là đồng chí công an viên ở đây nhá. Được đúng không? Không sao. Mọi người ơi, bên cạnh tôi là bạn gì nhờ, về công an viên ở đây nhờ? Em là Trang A Trinh, công an viên phụ trách an ninh ở đây. Trang A Trinh, công an viên phụ trách an ninh của bản nhá. Em Quang, tôi gọi tiếng người Kinh cho dễ, em nói là cứ gọi tên em là Quang. Qua, quên xin lỗi là khó quá. Tên em là Qua nhưng thôi, nickname đây này, Bồ Câu. Em Cáng em vừa nói trong Kinh Thánh Bồ Câu có nghĩa là trong sạch, tinh khiết và đẹp nhất. Đấy. Bên cạnh nữa là em Cáng nhá. Hai bạn này là gia đình theo kiểu là thông gia nhá. Đấy, cho nên là hôm nay team Phê Phượt có gửi tặng lại các bạn một cái bảng như thế này. Và chúng tôi cũng đề nghị một việc với cả Bồ Câu rồi và đồng chí công an viên và em Cáng rồi, là chắc chắn bản thân tập đoàn Kỷ Nguyên, tôi và tất cả những anh em thân thiết với tôi sẽ cùng chung tay gìn giữ cái truyền thống văn hóa ở đây và giữ gìn cái môi trường ở đây thành một bản số 1 Việt Nam và mang cả thế giới về đây mà chứng kiến này. Ok, gửi em này nhá. Cáng ơi, cho anh rau đâu, mang đây để anh nhận rau. Em cầm cho Bồ Câu đi. Đấy. Đây là tôi được nhận thế này. Em lên nhá. Ok. Thì bên lên đây chơi thì có cái món đặc sản. Ok, cảm ơn em. Có cái món đặc sản, đây là đặc sản của Xin Suối Hồ. Wow. Món rau dê rừng. Rau dê rừng. Rau dê rừng. Rau dê rừng với lại một cái tên khác gọi là rau hạt tiêu rừng. Rau hạt tiêu rừng đi cho dễ nhớ nhá. Với lại cái món này thì anh hái, mình có thể làm cái nước canh với cái xương sườn rất là ngon này. Đó là cái món thứ nhất này. Cuốn thịt nướng. Cuốn thịt nướng cũng ăn ngon. chưa xong. Rồi lẩu cũng rất là ngon. Rồi anh làm cuốn mì tôm. Cuốn mì tôm cũng rất là ngon. Xào mì lên xong cuốn vào. Xào mì với trứng nhá. Đúng rồi. Mình cuốn lên ăn rất là ngon. Với lại bạn công an viên, bạn ấy cho tôi đã cất vào xe mất rồi. Là bạn em vào đây tí em. Bạn ấy anh thấy cái hình em gửi là mận này rất nhiều đúng không? Vâng. Xong rồi còn đào nữa đúng không? Rất tươi luôn đúng không? Vâng. Anh sẽ vác ra Mộc Châu, anh gửi xe thẳng về cho công ty. Tất cả anh em đang ngóng chờ xem có đồ gì. Cho nên là thank you tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn người gần nhất nhá. Bắt tay nhau cái. Đấy, cảm ơn Cáng nhá. Ok, rồi cất rau lên đã. Team Phê Phượt kết thúc hành trình khám phá của mình tại Xin Suối Hồ với tất cả tâm huyết, tình cảm và mong muốn chia sẻ dành cho cộng đồng của xem kênh cũng như các bạn tìm hiểu, yêu khám phá và dịch chuyển. Rất mong các bạn hiểu tình cảm của chúng tôi. Hãy ủng hộ chúng tôi nhá, bằng cách hãy xem, đăng ký kênh YouTube Phê Phượt, like, chia sẻ, comment. Xin cảm ơn. Yeah!